Xin chào, trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tiếp các journal entry trong quy trình Procure to Pay là quy trình mua hàng. Nếu các bạn chưa xem về Procure to Pay thì hãy xem video mình để link ở mé trên đây. Thì trước hết mình sẽ nói sơ lại về quy trình Procure to Pay ha, hay còn gọi là P2P. Thì quy trình này cũng có 4 bước, nó khá là tương tự Order to Cash nhưng nó chỉ là 4 bước ngược lại thôi. Chúng ta sẽ có Purchase Order, Goods Receipt, Purchase Invoice và Supplier Payment. 4 bước này thì thường được làm bởi 3 hoặc 4 nhân viên khác nhau trong một tổ chức. Thì khi mà chúng ta có một hệ thống ERP hay một phần mềm kế toán, ở từng bước trong cái quy trình này sẽ xuất hiện những cái journal entry để ghi nhận những cái hoạt động trong ngày. Và đó cũng là lý do mà chúng ta có thể chạy báo cáo trong thời gian thực, tại vì hệ thống sẽ tạo ra journal entry ngay sau khi mà chúng ta lưu một cái, chứng từ hay là một cái, bước trong cái quy trình này. Trong quy trình mua hàng thì chúng ta thường sẽ mua 3 thứ sau đây. Thứ nhất là inventories, hàng tồn kho. Thứ hai là fixed asset, tài sản cố định. Thứ ba là các cái loại chi phí expenses. Thì đầu tiên mình sẽ đi vào quy trình mua hàng tồn kho ha, inventories. Cũng khá là tương tự trong quy trình order to cash. Khi mà chúng ta có sales order hay là purchase order, hệ thống sẽ không tạo ra entry gì hết. Chỉ đến bước good receipt thì mới bắt đầu có journal entry là debit item hoặc là product ha. Đây là một cái subledger, nó chỉ cho cái hàng dùng trong các cái loại hàng tồn kho mà chúng ta có trong công ty. Thì cái subledger này sẽ được link đến các cái GL account inventories của chúng ta. Sau đó chúng ta sẽ có credit good received not invoice. Thì cái tài khoản này bản thân nó cũng là một loại clearing account hay là còn có tên gọi khác là control account. Thì cái bản chất của nó giờ cũng giống như cái tài khoản trong cái quy trình order to cash gọi là good ship not invoice. Ở bước tiếp theo, sau khi mà chúng ta có purchase invoice thì chúng ta sẽ có entry là debit good received not invoice và credit supplier. Supplier cũng là một subledger được liên kết với cái tài khoản là trade payable của chúng ta, là tài khoản công nợ phải trả. Thì ở đây mình cũng sẽ quay lại cái clearing account của chúng ta ở đây. Thì nhiệm vụ của cái clearing account ở đây nó giúp chúng ta nhớ được là chúng ta phải làm hai cái bước này để hoàn thành cái quy trình mua hàng của chúng ta. Ha, khi mà chúng ta mua cái gì thì chúng ta bắt buộc phải nhận nhận cái sản phẩm đó về và chúng ta phải nhận được cả hóa đơn nữa để ghi nhận chi phí đầy đủ. Thì khi mà chúng ta thấy trong tài khoản good receive not invoice mà còn một cái số dư, có nghĩa là chúng ta đã quên mất một bước trong cái quy trình của chúng ta rồi, hoặc là quên cái bước good receive hoặc là quên cái bước purchase invoice. Đến bước cuối cùng, supplier payment, chúng ta sẽ có entry là debit supplier và credit bank or cash. Nếu mà các bạn nhìn kỹ là ở đây thì các bạn thấy là các cái journal entry nó rất là giống với lại entry ở bên order to cash. Nhưng mà cái debit với cái credit nó chỉ ngược lại thôi, thấy không? Đó là một cách để chúng ta có thể nhớ và không không bị lộn, để không bị lộn ha. Thì sau đây mình sẽ đi vào file Excel để minh họa cho quy trình mua một hàng tồn kho ha. Rồi, đây là nơi ghi nhận journal entry của mình. Nếu mà các bạn muốn tạo nên cái file Excel này thì hãy xem cái video mình để link ở phía trên đây. Thì đầu tiên chúng ta cần có một cái ngày để ghi nhận cái giao dịch này, thì mình ví dụ là ngày hôm nay.
Cái giao dịch chúng ta là giao dịch số 6. Thì đầu tiên chúng ta sẽ bỏ qua cái bước purchase order, chúng ta sẽ có cái bước good receipt thôi. Diễn giải là nhận hàng. Thì mình sẽ lấy ví dụ chúng ta mua một cái sản phẩm có giá là 60 ha. Nếu mà các bạn nhớ hôm trước mình làm ví dụ về một cái quy trình bán hàng á, thì trong cái quy trình bán hàng đó mình mua cái sản phẩm product số 1 nè, cũng với cái giá là 60 ha, thì bây giờ mình sẽ làm là cái bước mà mình mua cái mặt hàng này vào ha, thì cái giá vốn của nó là 60. Mình sẽ debit 60 vào trong cái tài khoản inventory của mình. Inventory. Cái này mình có thể copy từ ở trên xuống luôn. Đây là một tài khoản inventory ha. Như trong cái video order to cash mình có giải thích là cái cột item này nó hoạt động hơi khác 4 cái cột còn lại ha. Mặc dù bản thân tụi nó cũng là subledger thôi, nhưng mà để cho đơn giản, cái file này Excel này nó được đơn giản thì item thay vì mình chọn item trước rồi cái file Excel hay là hệ thống ERP nó sẽ chọn cái account cho mình. Ở đây thì mình chọn account trước rồi mình chọn item thủ công. Cái item ở đây mình mua là item số 1. Cái product số 1 này. Sau đó mình sẽ credit cái clear account của mình. Clear account của mình là good receive not invoice. Đây. Mình copy cái product này xuống luôn. Hệ thống sẽ tự động copy thông tin xuống cái dòng thứ hai. Và đó là xong cái double entry cho giao dịch good receipt. Đến bước tiếp theo. Thường thì chúng ta cũng sẽ nhận được cái hóa đơn của cái món hàng này trong ngày, nhưng mà thì cái hóa đơn nó sẽ có cái ngày trùng với cái ngày mà người ta giao hàng cho chúng ta ha, nếu mà giao hàng trong ngày. Thì ở đây mình ví dụ nó là hóa đơn được xuất trùng ngày và chúng ta nhận hàng trong ngày luôn, thì cái hóa đơn nó sẽ có cái ngày trùng với cái ngày chúng ta nhận hàng là ngày 5 tháng 1. Cái giao dịch của chúng ta sẽ là giao dịch số 7 và loại giao dịch là invoice. Nhận hóa đơn từ nhà cung cấp ha. Ở đây cái ngày mà chúng ta nhập vào hệ thống các bạn lưu ý là nó phải là cái ngày trên cái chứng từ mà chúng ta cái invoice mà chúng ta nhận được từ nhà cung cấp ha. Có thể cái ngày đó không phải là cái ngày mà chúng ta nhập cái invoice này vào trong hệ thống, nhưng mà cái ngày mà chúng ta nhập vào phải là cái ngày trên chứng từ chứ không phải ví dụ như 2-3 ngày sau cái bạn kế toán á, bạn mới có thời gian nhập cái hóa đơn này vào hệ thống. Thì cái ngày mà bạn nhập nó vào hệ thống là ngày 7 hoặc ngày 8 tháng 1 đi. Nhưng mà cái ngày trên cái chứng từ là ngày 5 tháng 1 thì các bạn phải nhập ngày 5 tháng 1 ở đây. Rồi, quay về cái double entry của chúng ta. Ở bước invoice thì chúng ta sẽ debit cái clearing account là good receive not invoice như ở đây. Và chúng ta credit 60 supplier. Thì mình ví dụ mình mua cái supplier này là một supplier D này đi. Đó. Rồi copy thông tin xuống. Và bước cuối cùng là chúng ta thanh toán cho nhà cung cấp. Thì nếu mà nhà cung cấp cho chúng ta công nợ là 30 ngày đi,
thì phải đến ngày 5 tháng 2 chúng ta mới thanh toán, đúng không? Thì nó là giao dịch số 8. Đây, loại giao dịch là payment. Thanh toán cho nhà cung cấp. Thì ở đây chúng ta sẽ debit bao nhiêu nhỉ? 60 đúng không? Tại vì đó là cái hóa đơn chúng ta nhận được từ nhà cung cấp. Chúng ta sẽ debit 60. Debit cái gì? Supplier. Ở đây mình sẽ chọn cùng cái supplier D này. Và cái gì của chúng ta nó sẽ giảm xuống nha. Mình credit gì đây? Tiền của chúng ta đúng không? Thì chúng ta có thể lựa hoặc là tiền mặt hoặc là tài khoản ngân hàng. Ở đây mình lựa tài khoản ngân hàng đi. Và kiểm tra lại đó, mình có đầy đủ thông tin account của mình ở đây, mình có đầy đủ debit và credit ở đây. Chỉ cần copy cái này xuống nữa là xong. Chúng ta có 6 cái journal entry xuất hiện trong cái quy trình mua một mặt hàng tồn kho của chúng ta. Đấy, các bạn nhìn kỹ lại nha. Đó. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái file PowerPoint. Theo chúng ta sẽ tìm hiểu về quy trình mua một cái sản phẩm, một cái tài sản cố định. Trong tài sản cố định thì nó cũng sẽ có hai dạng là tài sản hữu hình và tài sản vô hình. Chúng ta sẽ đi sâu vào fixed asset trong một video khác. Hôm nay chúng ta chỉ đi sơ về quy trình thôi ha. Thì tương tự như inventory ở bước purchase order cũng sẽ không có entry gì được tạo ra. Ở bước thứ hai, ở đây good receipt mình để optional, tại vì có một số công ty họ dùng cái bước này cho fixed asset và có một số công ty thì không. Thì cái tính chất này nó sẽ phụ thuộc vào cái độ quan trọng và cái giá trị của những cái fixed asset cho công ty. Có những công ty thì ví dụ như làm bên ngành xây dựng đi thì họ sẽ có rất là nhiều máy móc, hoặc là công ty trong ngành vận chuyển đi họ sẽ có rất là nhiều xe cộ. Thì fixed asset của họ rất là quan trọng và chiếm một cái phần lớn giá trị trong cái balance sheet của họ, nên họ bắt buộc nhân viên phải làm cái good receipt này để kiểm tra là cái hàng hóa fixed asset mình đã nhận đầy đủ hay chưa ha. Thì trong cái ví dụ của mình sẽ để là cái công ty này có thực hiện cái bước good receipt cho fixed asset. Thì khi mà thực hiện một cái good receipt chúng ta sẽ có debit fixed asset. Fixed asset là một subledger, nó link đến một cái tài khoản fixed asset nào đó, thì fixed asset nó được chia ra nhiều loại nữa ha. Ví dụ trong tài sản hữu hình thì nó sẽ có là leasehold improvement, rồi computer equipment nhiều. Thì hôm nay khi mà mình làm ví dụ thì mình sẽ làm một ví dụ là chúng ta mua một cái laptop đi. Cái bước credit thì chúng ta sẽ credit cái clearing account, rất là giống với lại quy trình mua một mặt hàng tồn kho. Đến bước purchase invoice, chúng ta sẽ có debit good received not invoice ha. Cái đó nó sẽ cancel cái credit ở trên đây. Và credit supplier để ghi nhận công nợ phải trả. Cuối cùng sau khi chúng ta trả thanh toán cho supplier, chúng ta sẽ debit supplier và credit bank là cash. Nếu các bạn nhìn kỹ ở đây thì nó giống gần như là hoàn toàn với lại các cái journal entry, nó sẽ giống hoàn toàn với lại entry trong mua một inventory. Cái duy nhất mà khác đó chính là cái dòng debit này thôi ha. Thay vì debit một cái item hay một cái product thì chúng ta debit một cái fixed asset. Những cái dòng còn lại giống y chang với lại chúng ta mua inventory.
Bây giờ chúng ta lại sang cái file Excel ha. Rồi, mua một fixed asset. Trước hết mình phải kiểm tra coi mình đã có cái fixed asset này trong cái master data của mình chưa. Thì hiện tại mình đang có 3 cái fixed asset này. Bây giờ mình muốn mua thêm một cái fixed asset mới là chọn nằm trong computer equipment. Thì mình phải tạo trước một cái fixed asset. Gọi nó là laptop gì đi. Lenovo laptop. Trước giờ mình hay xài, công ty hay cho mình xài Lenovo thì mình dùng cái này ha. À. Thì sau khi mà mình làm cái động tác đó, thì khi mà mình nhìn vào cái cột fixed asset ở đây mình sẽ thấy được cái laptop mình vừa mới tạo. Rồi, bây giờ lại mình có thể tạo được purchase order nè. Mình yêu cầu người nhà cung cấp gửi cho mình một cái laptop đó ha. Sau khi có purchase order rồi thì mình sẽ đến cái bước là receipt. Khi mà mình nhận được cái laptop của mình thì mình sẽ cho nó là ví dụ là một ngày khác đi, là ngày 6 đi. Giao dịch thứ 9. Loại giao dịch là receipt. Nhận. Tài sản. Lấy ví dụ cái giá của cái laptop này là 500 nha. Thì chúng ta sẽ debit 500 cái fixed asset của mình. Là cái Lenovo laptop. Và chúng ta sẽ credit 500 vào cái clearing account của mình. Goods received not invoice. Rồi. Ở đây các bạn thấy mình sẽ minh họa kỹ hơn một chút về cái vai trò của cái clearing account ở đây ha. Có thể á, là các bạn thấy đó, khi mà một nhân viên mua laptop đi thì cái người nhận được cái laptop này á, là một cái phòng, ví dụ như phòng hành chính nhân sự đi ha. Thì phòng hành chính nhân sự hay là phòng IT gì đó sẽ là cái người nhận được cái laptop này. Thì nếu mà không có cái good receipt này ở trong hệ thống á, khi mà bên phòng kế toán á, họ nhận được cái invoice. Có một số công ty á, là họ tách biệt ra hẳn luôn là cái bộ phận kế toán. Khi mà mình gửi purchase order đi á, là trong cái purchase order nó sẽ có thông tin luôn là hãy gửi invoice đến phòng, trực tiếp đến phòng kế toán của chúng tôi luôn. Họ để cái số email của cái phòng kế toán và phòng kế toán sẽ là người nhận được email, cái invoice đó. Thì khi mà kế toán nhận được cái invoice đó, kế toán muốn biết rằng là cái laptop này đã được giao cho công ty chưa, thì kế toán sẽ không cần hỏi phòng IT hay là cái phòng ban nào đó order cái laptop này, mà kế toán chỉ cần lên hệ thống kiểm tra cái purchase order này xem nó có một cái good receipt link với nó chưa. Nếu mà có good receipt rồi thì kế toán mới ghi nhận cái invoice này vào hệ thống. Thì đó là vai trò của cái good receipt. Thì mình ví dụ là cái invoice date, cái ngày trên cái hóa đơn nó cũng là ngày 6 tháng 1. Kế toán sẽ tạo ra một cái giao dịch thứ 10. Loại giao dịch là invoice như thế này ha. Copy cái này xuống. Và trên cái hóa đơn sẽ có giá trị là 500, tại vì cái giá của laptop là 500 thì chúng ta sẽ debit cái gì ở đây? Ta debit cái good receive not invoice ha, để xóa đi cái balance trong cái tài khoản này. Và chúng ta sẽ ghi nhận credit 500. Cái gì nhỉ?
supplier của chúng ta, cái người mà cung cấp cái laptop. Thì mình sẽ lấy ví dụ là supplier A này đi. Rồi, là xong cái giao dịch invoice này. Và đến bước cuối cùng, nếu mà chúng ta mua cái laptop này và chúng ta được công nợ là 14 ngày, 2 tuần đi, thì đến ngày 20 tháng 1 chúng ta sẽ phải thanh toán cho cái supplier này. Nó sẽ xuất hiện cái giao dịch payment. Và chúng ta sẽ trả cho nhà cung cấp của chúng ta là 500. Thì debit 500 supplier A này và credit 500 tài khoản ngân hàng của chúng ta. Là vậy là xong. Các cái journal cũng xuất hiện 6 journal entry cho quy trình mua một tài sản cố định. Nè. Đó, các bạn nhìn đi, nó từ cái dòng này đến dòng này. Các cái journal entry hoàn toàn giống nhau ha. Chỉ có cái điểm khác biệt là ở đây thay vì debit một cái item thì mình xuống dưới đây mình debit một cái fixed asset. Còn những cái dòng còn lại nó y hệt nhau. Ok, bây giờ chúng ta quay lại file PowerPoint. Cuối cùng chúng ta sẽ mua một cái chi phí. Thì cái chi phí này thường là những cái chi phí hoạt động chung trên công ty như là thuê văn phòng, điện, nước, văn phòng phẩm. Thì có một số công ty nếu mà họ kỹ thì họ sẽ dùng purchase order. Có một số công ty nhỏ thì họ bỏ luôn bước purchase order này, nhưng mà đằng nào thì cũng sẽ không có journal entry này xuất hiện. Cái bước good receipt cũng tương tự như fixed asset, là nó cũng một dạng là optional, có nghĩa là công ty có thể chọn giữ cái bước này hay không, tùy vào và họ có thể set up trên hệ thống để giữ nó hay không. Thường á thì nếu mà trong công ty chúng ta không có đủ nhân lực để mà làm cái bước này thì chúng ta nên bỏ cái bước này. Mình biết có một cái công ty cũ của mình là bắt nhân viên làm cả 4 bước cho tất cả các cái loại expense. Và sau một thời gian khi mà mới sử dụng hệ thống ERP thì bị cái tình trạng là nhân viên bị quá tải, tại vì có quá nhiều bước mà họ phải làm. Thì họ than kinh khủng lắm và họ giống như là không muốn hợp tác dùng cái hệ thống mới luôn. Công ty áp dụng quá nhiều cái bước cho các cái loại expense nó rất là nhỏ ha. Thì công ty làm như vậy thì mình biết cái lý do mà cái người mà tạo ra cái quy trình như vậy là họ muốn là đảm bảo được cái audit trail sau này đó. Tại vì công ty này là một công ty quản lý quỹ thì các cái nhà đầu tư là họ sẽ có các cái cuộc audit, các cái cuộc kiểm toán cho cái quỹ của họ. Thì họ yêu cầu là phải có bằng chứng, là phải có purchase order và good receipt cho tất cả mọi thứ chi phí phát sinh cho công ty. Thì đó là lý do mà cái người ta đề ra cái quy trình như vậy. Nhưng mà mình thấy nếu mà khi mà một công ty không bị ràng buộc bởi những cái quy định kiểm toán như vậy thì chúng ta nên bỏ cái bước good receipt này. Có thể giữ purchase order để quản lý chi phí. Ví dụ như chúng ta không muốn nhân viên tự động đi ra ngoài order một cái món hàng hay là một cái dịch vụ gì mà quá cao, đến lúc nhận được hóa đơn là quá muộn rồi, chúng ta phải có trách nhiệm chi trả cho cái nhà cung cấp của chúng ta. Thì cái bước purchase order này, khi mà chúng ta muốn quản lý chi phí của chúng ta kỹ hơn thì chúng ta nên dùng. Nhưng mà bước good receipt này thì tùy vào tình hình nhân sự của chúng ta có khả năng làm hay không. Nếu không có thì chúng ta có thể bỏ ha. Thì mặc dù nếu mà chúng ta có dùng cái bước good receipt ở trong quy trình mua một cái chi phí thì cũng sẽ không có cái entry gì được tạo ra.
chúng ta nên giữ nó chỉ là một cái, ờ, bước để mà xác nhận là chúng ta có thể đơn cái purchase or invoice vào hệ thống hay không thôi. Thì mình để cái ví dụ ở đây là tạo ra no entry, nếu mà chúng ta muốn nó có entry như là cái quy trình fixed asset thì cũng được luôn ha, nhưng mà nó lại quá rắc rối luôn trong hệ thống. Thì nếu mà chúng ta không tạo entry ở trên đây thì chúng ta sẽ có cái entry đầu tiên ở cái bước thứ ba này thôi, là debit một cái expense account nào đó. Ví dụ như là, tiền thuê văn phòng, tiền điện, tiền nước gì đó. Thì một hồi mình sẽ làm ví dụ là tiền thuê văn phòng và điện nước. Và chúng ta sẽ credit supplier. Tiếp theo, bước thanh toán thì sẽ y chang như hai cái quy trình mua hàng kia, cũng là debit supplier và credit bank or cash. Rồi, bây giờ chúng ta lại đi nhanh vào cái file Excel. Như đầu tháng, thường thường chúng ta phải trả tiền, thuê nhà đầu tháng, thì mình cho ví dụ ở đây là ngày 1/1. Chúng ta nhận được một cái hóa đơn từ landlord, là cái chủ tòa nhà hay cái chủ, văn phòng mà chúng ta đang thuê. Ví dụ chi phí của nó là phí thuê không thôi là 1.000 nha. Thì chúng ta sẽ debit chi phí thuê là một cái GL account ở đây, không có cần phải đi qua một cái subledger nào. Tìm xem cái loại chi phí của mình. Rental expenses. Rồi, trong cùng một cái hóa đơn ở đây mình sẽ làm một cái ví dụ nó có nhiều cái entry hơn một tí, thay vì chỉ có một dòng debit và một dòng credit ha. Thì trong cùng cái hóa đơn này mình sẽ có là tiền thuê nhà, là mình có luôn tiền điện nước ha. Ví dụ như tiền điện nước trong tháng của mình là 200 đi. Thì mình có thể tạo ra hai dòng debit như vậy, các bạn thấy đó. Đây là utility. Bây giờ mình có thể tạo thêm một cái nữa nếu mà mình muốn, ví dụ như trong cái tòa nhà văn phòng này họ còn chạc thêm mình một cái phí, đó là các cái, dịch vụ chung trong, tòa nhà ha. Thì một tháng là 100 đi, thì mình sẽ có thêm một dòng chi phí nữa như vậy. Mình gọi chung là office expenses đi. Rồi. Và như các bạn thấy tổng cộng lại của 3 dòng này là 1.300, đúng không? Thì bây giờ mình phải credit, tại vì tổng cộng cái hóa đơn mình nhận được là 1.300 nè, credit 1.300 vào cái tài khoản supplier. Mình đã tạo một cái supplier gọi là landlord thôi, chủ nhà hay chủ văn phòng nè. Và đó là các dòng debit và credit mình cần cho invoice của mình. Copy cái information này xuống. Tiếp theo là chúng ta chỉ cần thanh toán cho cái hóa đơn này. Thường thì tiền thuê nhà chúng ta sẽ không có công nợ, chúng ta sẽ thanh toán luôn. Ờ, mà ngày hôm sau đây, 1/1 chúng ta nghỉ làm, nó không có đi làm thì giao dịch số 13 nè, là payment. Ta sẽ thanh toán cho nhà cung cấp. Và chúng ta sẽ phải trả cho cái landlord của chúng ta là 1.300 thì chúng ta sẽ debit 1.300. Landlord của chúng ta ở đây. Và chúng ta credit 1.300. Vào cái bank account mà chúng ta dùng để chuyển khoản. Cho thông tin và đó là tất cả. Nếu mà chúng ta chỉ có một loại chi phí thôi thì chúng ta sẽ có 4 dòng journal entry, nhưng mà ở đây mình tạo ra thêm 2 loại khác nữa, nên thành ra chúng ta cũng có 6 dòng. Rồi. Đến đây là các bạn có nhớ được chưa?
thấy nó là khá dễ đó, mặc dù là 3 cái quy trình nhưng mà khá là giống nhau. Bây giờ mình chỉ rút gọn nó lại cho các bạn thấy luôn ha. Thì khi mà chúng ta mua hàng tồn kho hay là fixed asset hay là expense gì đó, nếu mà chúng ta mua bằng tiền mặt và mọi cái giao dịch nó diễn ra trong cộng một ngày đó, thì chúng ta sẽ có 3 cái bước là Goods Received, Purchase Invoice và Supplier Payment diễn ra trong cùng thời điểm, đúng không? Thì chúng ta nếu mà trong, một cái file Excel hay là chúng ta không có một cái hệ thống kế toán, thì chúng ta chỉ cần 2 cái journal entry kiểu như vậy thôi, là debit hoặc là inventory hoặc là fixed asset hoặc là expense, và chúng ta credit bank và cash. Hy vọng các bạn đã hiểu được, tất cả những gì mà mình nói vừa rồi. Nếu mà vẫn chưa hiểu thì hãy nhớ viết ra những cái journal entry này trong cái file Excel. Nếu mà vẫn còn khúc mắc gì thì cứ liên lạc với mình qua địa chỉ email hoặc là profile LinkedIn trên hình. Xin chào.